Can you explain what a ship's incinerator is and its main functions on our bulk carrier, MV Crewvn? On có thể giải thích lò đốt rác trên tàu là gì và chức năng chính của nó trên tàu hàng rồi MV Crewvn không? Well, Chief, a ship's incinerator, or incinerator, is a device to burn solid and liquid waste, like garbage, sludge, and oily rags, safely on board. On our MV Crewvn, it reduces waste volume, handles oil sludge from purifiers, and meets MARPOL Annex 5 for garbage management, ensuring we don't pollute the sea, per SMS for safety. Its main functions are to incinerate oily rags, used filters, and separator residues, minimizing environmental impact. And it's critical for PSC inspections, Chief. Why this way? It keeps our engine room clean, ensures compliance, and supports operations, per PMS and instruction book. A cool tip, remember BURN. Burn waste, use safely, reduce pollution, note logs for functions. And hey, if you're looking for a ship job, Crewvn is hiring. Contact Ms. Thu at 03-268-06954 or Zalo 09-045-15857 for bulk carrier roles. Vâng, Mai Trung, Lô Đốt Rác, hay incinerator là thiết bị đốt cháy rác rắn và lỏng như rác, bùn dầu và rỉa lậu dầu an toàn trên tàu. Trên MV Crewvn của chúng ta, nó giảm thể tích rác, xử lý bùn dầu từ máy lọc và tuân thủ MARPOL Annex V về quản lý rác, đảm bảo không ô nhiễm biển, theo SMS về an toàn. Chức năng chính là đốt rỉa lậu dầu, lọc đã dùng và cần tách dầu, giảm tác động môi trường và rất quan trọng cho kiểm tra PSC, máy trưởng. Tại sao làm vậy? Để giữ buồng máy sạch, đảm bảo tuân thủ và hỗ trợ vận hành theo PMS và Instruction Book, Mail Ngộ, nhớ B, URN. Burn waste, use safely, reduce pollution, note logs cho chức năng. Và nhớ nhé, Crewvn đang tuyển, liên hệ Miss 203-268-06954 hoặc Zalo 0904515857 để tìm việc trên tàu hàng rồi. What are the main components of our incinerator and how do they ensure safe operation? Các thành phần chính của lò đốt rác của chúng ta là gì và chúng đảm bảo vận hành an toàn như thế nào? Sure, Chief. Our incinerator, like the Miura BGW-20N, has key parts. The primary combustion chamber burns waste, the secondary chamber ensures complete combustion of gases, the fuel oil burner system provides heat, the forced draft fan supplies air, the control panel monitors temps and pressure, and the exhaust gas stack releases treated gases. Why this way? Each part ensures safe burning, Chief, per MARPOL Annex 6 for emissions, preventing pollution. The primary chamber handles oily rags, the secondary ensures no unburned gases, and the fan prevents oxygen shortage, per SMS for safety. If the control panel fails, I check it weekly, logging in PMS, ready for PSC. A pro tip, remember PSFCE, primary secondary fan control exhaust for components. And for job opportunities, contact Crewvn at Zalo 0904515857 for bulk carrier roles. Chak Chan Roy, Mai Trung Lo Dot Kuchingta, New Miura BGW-20N, các bộ phận chính primary combustion chamber đốt rác, secondary chamber đảm bảo cháy hoàn toàn khí, fuel oil burner system cung cấp nhiệt, forced draft fan cấp không khí, control panel giám sát nhiệt độ và áp suất, và exhaust gas stack thải khí đã xử lý. Tại sao làm vậy? Mỗi bộ phận đảm bảo đợt an toàn, máy trường, theo MARPOL Annex 6 về khí thải, ngăn ô nhiễm, primary chamber xử lý rỉa lậu dầu, secondary đảm bảo không khí chưa cháy, và fan tránh thiếu oxy, theo SMS về an toàn. Nếu control panel hỏng, tôi kiểm tra hàng tuần, ghi log vào PMS, sẵn sàng cho PSC. Mail Pro nhỏ PSFCE, primary, secondary, fan, control, exhaust cho các bộ phận. Và để tìm cơ hội việc làm, liên hệ Crewvn qua Zalo 0904515857 cho các vị trí trên tàu hàng rồi. What types of incinerators are commonly used on ships, and how does ours fit into that? Con những loài lò đốt rác nào thường dùng trên tàu, và loài của chúng ta thuộc loài nào? Chief, there are three main types. Manual control for small ships needing close monitoring, semi-automatic with auto temp control but manual feeding, good for medium ships, and fully automatic like ours,
Miura BGW20N, automating everything. Perfect for large bulk carriers like MV Crewvn, per PMS for efficiency. Why this way? Ours is fully auto, handling 20 kilograms solid waste and waste oil, reducing crew workload per MARPOL for safety. It's type approved, ensuring compliance, Chief, and I check it monthly, logging in the garbage record book. A cool hack, remember MSF, manual, semi, fully, for types. And hey, Crewvn is hiring. Contact Miss Nyok at 0941113080 for ship jobs. Mai Trung, có 3 loại chính manual control cho tàu nhỏ cần giám sát sát sao. Semi-automatic, có điều khiển nhiệt tự động nhưng cần cặp rắc tay, phù hợp tàu vua. Và fully automatic, như của chúng ta, Miura BGW20N, tự động toàn bộ, lý tưởng cho tàu hàng rồi lớn như MV Crewvn, theo PMS về hiệu quả. Tại sao làm vậy? Loại của chúng ta tự động, xử lý 20 kg rác rắn và dầu thải, giảm công cho crew, theo MARPOL về an toàn. Nó được type approved, đảm bảo tuân thủ, máy trường, và tôi kiểm tra hàng tháng, ghi log vào garbage record book, mail ngâu, nhờ MSF, manual, semi, fully cho các loại. Và nhớ nhé, Crewvn đang tuyển, liên hệ Miss Ngọc 09 41113080 để tìm việc trên tàu. What can and cannot be burned in our incinerator, and how does this relate to MARPOL regulations? Chúng ta có thể .g và không thể .g trong law dot, và điều này liên quan như thế nào đến quy định MARPOL? Sure, Chief, we can burn oily rags, used filters, separator residues, and sludge from purifiers, all generated on board, per MARPOL Annex 5 for garbage. But we can't burn plastics, PCBs, cargo residues from Annex 1, 2, 3, or sewage sludge not from our ship, per MARPOL Annex 6, Regulation 16, to prevent air pollution. Why this way? Burning prohibited items, like PVCs, can release toxic gases, violating MARPOL, Chief, and risking PSC fines. I ensure logs in the garbage record book, checking water content in sludge is less than or equal to 1% per instruction book. A pro tip, remember BURN, burn only allowed, understand limits, record logs, note MARPOL for compliance. And for job opportunities, contact Crewvn at Zalo 0904515857 for bulk carrier roles. Chắc chắn rồi, Mai Trung, chúng ta có thể đốt Zalo dầu, lọc đã dùng, cần tách dầu, và bùn từ máy lọc, tất cả tạo ra trên tàu, theo MARPOL Annex V về rack, nhưng không được đốt nhựa, PCBs, can hàng từ Annex I, hoặc bùn nước thải không từ tàu chúng ta, theo MARPOL Annex C, Regulation 16, để ngăn ô nhiễm không khí. Tại sao làm vậy? Đột vật cầm, như PVCs, có thể thải khí độc, vi phạm MARPOL, máy trường và rủi ro phạt PSC. Tôi đảm bảo ghi log vào Garbage Record Book, kiểm tra hàm lượng nước trong bùn nhỏ hơn hoặc bằng 1%, theo Instruction Book, Mail Pro nhờ BURN, Burn Only Allowed, Understand Limits, Record Logs, Note MARPOL, cho tuân thủ. Và để tìm cơ hội việc làm, liên hệ Crewvn qua Zalo 0904515857 cho các vị trí trên tàu hàng rồi. That's really helpful, Tuan. Thanks for the clear explanation. How do you operate our incinerator safely, and what records do you keep for PSC inspections? Ông vận hành lò đốt rác của chúng ta an toàn như thế nào, và anh giữ những hồ sơ gì cho kiểm tra PSC? Chief, to operate safely, I first check the incinerator for leaks, ensure fuel in the burner tank, and start the blower for air, per SMS for safety. I load waste like oily rags, monitor temps on the control panel ensuring complete combustion, per MARPOL Annex 6. I wear PPE, ensure ventilation, and follow lockout tagout for maintenance, per instruction book. Why this way? It prevents fires, Chief, ensuring crew safety and environmental compliance, per ISM. For records, I log every operation in the garbage record book for garbage, noting date, time, GPS, waste type, and amount, and in the oil record book for sludge, per MARPOL. I also log maintenance in PMS like cleaning the burner monthly, ready for PSC. Why this way? It shows compliance, Chief, and PSC checks logs for neatness. A cool hack, remember LOGS. Log operations, operate safely, garbage book, safety first, for records. And hey, Crewvn is hiring. Contact Ms. Hoàng Anh at 0779268188 for ship jobs. Mai Trung, để vận hành an toàn, tôi kiểm tra lò đốt không rò rỉ, đảm bảo nhiên liệu trong burner tank và khởi động blower cap không khí, theo SMS về an toàn.
Tôi nạp rack như Zalo dầu, giám sát nhiệt độ trên control panel, đảm bảo cháy hoàn toàn, theo MARPOL and exploit. Tôi mặc PPE, đảm bảo thông gió, và tuân thủ lockout, tagout cho bảo trì, theo instruction book. Tại sao làm vậy? Để ngăn cháy, máy trường, đảm bảo an toàn crew và tuân thủ môi trường, theo ISM. Về hồ sơ, tôi ghi log mọi hoạt động vào garbage record book cho rack, ghi ngày, giờ, GPS, loại rack và lượng, và vào oil record book cho bùn, theo MARPOL. Tôi cũng ghi bảo trì vào PMS, như vệ sinh burner hàng tháng, sẵn sàng cho PSC. Tại sao làm vậy? Để thể hiện tuân thủ, máy trường và PSC kiểm tra log gọn gàng. Mail ngâu, nhỏ LOGS. Log operations, operate safely, garbage book, safety first, cho hồ sơ. Và nhớ nhé, Crewvn đang tuyển, liên hệ Miss Hoàng Anh 0779 268 188 để tìm việc trên tàu. Great job, Tuan. That's exactly the record keeping we look for during inspections.